Xin chào anh chị em cô chú và các bạn. Cảm ơn đã quay lại. Video này mình xin chia sẻ với anh chị em một địa danh tại tỉnh Quảng Trị, một tỉnh miền Trung nằm giữa Quảng Bình và Huế. Địa danh này nằm trên trục đường quốc lộ 1A. Anh chị em đi du lịch thì hãy dừng chân lại nơi đây nghỉ ngơi và tham quan để biết được những khoảnh khắc hào hùng của dân tộc ta và những đau thương mà mảnh đất này gánh chịu. Vâng, đó là di tích lịch sử cầu Hiền Lương, chiếc cầu bắc qua sông Bến Hải, dòng sông chia cắt hai miền Nam Bắc gần 22 năm. Anh chị em bật phụ đề để hiểu rõ nội dung hơn. Cầu Hiền Lương bắc qua sông Bến Hải tại thôn Hiền Lương, xã Hiền Thành, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị. Cũng tại nơi đây đã từng diễn ra những cuộc chọi loa, chọi cờ rất là khốc liệt trong chiến tranh Việt Nam. Thời kỳ đó, cái cầu Hiền Lương là cái cầu bắc qua sông Bến Hải, nơi mà chính là vùng biên giới chia cắt Việt Nam thành hai miền dọc theo vĩ tuyến 17. Miền Bắc do nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa quản lý, miền Nam do phía quốc gia Việt Nam và sau đó là nước Việt Nam Cộng Hòa, rồi nước Cộng Hòa miền Nam Việt Nam quản lý. Cái thời chia cắt đó kéo dài suốt gần 22 năm, từ năm 1954 đến năm 1976. Vâng, để anh chị em có thể mường tượng được cái nội dung video, mình sẽ chia sẻ đến anh chị em thành hai phần. Phần 1 là các cụm di tích lịch sử. Phần 2 là các sự kiện lịch sử và các cuộc chiến tại đây. Về các cụm di tích lịch sử thì thứ nhất, phía bờ Nam có cụm tượng đài Khát Vọng Thống Nhất. Về cái cụm tượng đài Khát Vọng Thống Nhất này có diện tích 2.700 m², rất là rộng. Phần đế được ghép nên từ rất nhiều khối đá. Phần tượng đài làm từ đá xanh Thanh Hóa. Phía trước là tượng ba mẹ bởi em bé đứng sát vào nhau. Hình ảnh này mô tả cái hậu phương phía Nam đang đau đáu nhìn xa xăm về phía Bắc khi mà chính họ không thể qua sông gặp cha gặp chồng trong những năm tháng nước nhà bị chia cắt. Cùng di tích sông Bến Hải và những bến đò là di tích cầu Hiền Lương gắn liền với sông Bến Hải và những bến đò. Dòng sông bắt nguồn từ núi Đồng Chân của dãy Trường Sơn. Các bến đò bao gồm bến đò Cửa Tùng, bến đò Tùng Luật, bến đò Lũy, bến đò Thường Đông và Dục Đức. Phía trước tượng đài Khát Vọng Thống Nhất là vị trí mà vào các ngày kỷ niệm trong năm thì chính quyền địa phương sẽ tổ chức sự kiện ở đây. Cùng di tích đồn công an. Theo hiệp định Geneva, dọc hai bên bờ sông giới tuyến quân sự tạm thời có 4 đồn cảnh sát đóng. Ở bờ Bắc sẽ là đồn công an Hiền Lương và Cửa Tùng, còn bờ Nam là đồn công an Xuân Hòa với Cát Sơn. Mỗi đồn được bố trí khoảng 20 người có trang bị vũ khí để làm nhiệm vụ dưới sự giám sát của tổ chức quốc tế 76. Đồn công an Hiền Lương nằm gần bờ Bắc sông Bến Hải, bao gồm 3 khu nhà tạo thành hình chữ V. Khu nhà A Liên Hiệp được thiết kế xây dựng theo kiểu nhà sàn mái lợp ngói. Đây chính là nơi diễn ra các cuộc họp và tiếp khách. Khu nhà B thì làm bằng gỗ mái lợp tranh. Đây chính là nơi ở của những chiến sĩ công an giới tuyến. Cuối cùng là nhà C được sử dụng làm khu hậu cần với nhà ăn. Về đồn công an Cửa Tùng đóng ở bãi biển thị trấn Cửa Tùng, có nhiệm vụ kiểm soát ngư dân của hai bờ vào ra Cửa Tùng. Đồn Cát Sơn đóng ở làng Cát Sơn bờ Nam, làm nhiệm vụ kiểm soát ngư dân hai bờ ra vào. Đồn Xuân Hòa, đồn này tận dụng lại bốt cũ của Pháp, xây năm 1954. Đến năm 1965, khi Mỹ mở rộng chiến tranh ra Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa thì hệ thống đồn bốt dọc hai bờ sông Bến Hải tan rã. Cùng di tích loa phóng thanh thì cùng di tích này mình sẽ chi tiết hơn ở phần các sự kiện lịch sử. Cùng di tích cột cờ giới tuyến. Thấy cột cờ là đỏ sao vàng là thấy đất nước. Cột cờ trên di tích cầu Hiền Lương có được thì nhờ sự kiện chọi cờ vào năm 1954 đến 1967. Khi ấy thì khu vực đôi bờ cầu đã thi công dựng cột cờ và xem bên nào dựng được cao hơn. Và tất nhiên phần thắng nghiêng về đồn công an Hiền Lương bờ Bắc. Sơ qua một tí thì cột cờ lá đỏ sao vàng là bằng thép ống
chiều cao 38,6 m. Ngay trên đỉnh là lá cờ có kích thước rộng 9,6 x 4 m. Mình sẽ chi tiết hơn ở phần các sự kiện lịch sử. Về nhà trưng bày Vĩ Tuyến 17 và khát vọng thống nhất. Thì tại nhà trưng bày Vĩ Tuyến 17 và khát vọng thống nhất được chia làm hai gian. Gian đầu tiên là gian Khánh Tiết, chính là một nơi trang nghiêm đặt tượng đài của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Gian thứ hai là gian trưng bày rất nhiều hiện vật và tài liệu liên quan đến các cuộc kháng chiến đấu tranh của quân và dân ta tại cùng di tích cầu Hiền Lương sông Bến Hải. Tất cả được phân theo 4 chủ đề bao gồm: thứ nhất, Hiệp định Geneva và giới tuyến quân sự tạm thời; thứ hai là tinh thần không khuất phục của dân Vĩnh Linh và cuộc chiến bảo vệ địa đầu giới tuyến; thứ ba, nhân dân vùng Nam Vĩ Tuyến 17 với cuộc đấu tranh vì khát vọng giành độc lập thống nhất đất nước; thứ tư là Vĩ Tuyến 17 sau giải phóng Quảng Trị năm 1972. Tất cả đều có ở nhà trưng bày này. Vừa rồi là tổng quan các cụm di tích lịch sử mà mình chia sẻ với anh chị em. Tiếp đến là cái phần hấp dẫn hơn cả, mình sẽ kể một số câu chuyện chắc chắn sẽ không làm anh chị em thất vọng. Phần 2, các sự kiện lịch sử và các cuộc chiến tại đây. Về lịch sử xây dựng, trước khi chưa có cầu bắc qua sông Bến Hải thì đoạn sông này rộng chưa đầy 100 m, chỉ có một bến phà. Thì cầu Hiền Lương đầu tiên được xây dựng năm 1928 do Phủ Vĩnh Linh huy động nhân dân trong vùng đóng góp công sức. Cái cầu này được làm bằng gỗ, đóng cọc sắt rộng 2 m, trọng tải chỉ đủ cho người đi bộ. Năm 1931 thì cái cầu này được Liên bang Đông Dương sửa chữa lại, nhưng xe cộ muốn đi qua sông thì phải đi bằng phà. Năm 1943 thì cầu được nâng cấp thêm một lần nữa, lúc này xe cơ giới loại nhỏ có thể qua được. Đến năm 1950 thì do nhu cầu quân sự, Pháp đã cho xây dựng lại cầu bằng bê tông cốt thép dài 162 m, rộng 36 m, trọng tải 10 tấn. Cái cầu này tồn tại được 2 năm thì bị du kích Việt Minh đặt bộc phá đánh sập để ngăn chặn sự tiến công của người Pháp. Tháng 5 năm 1952 thì Pháp xây dựng lại một chiếc cầu mới gồm 7 nhịp dài 178 m, trụ bằng bê tông cốt thép, dầm bằng thép, mặt lát bằng gỗ thông, rộng 4 m. Hai bên có thành chắn cao 1,2 m, tải trọng tối đa là 18 tấn. Cái cầu chia làm hai phần, mỗi bên dài 89 m, sơn hai màu khác nhau. Chiếc cầu này tồn tại được 15 năm, từ 1952 đến 1967 thì bị bom Mỹ đánh sập.
Từ 1972 đến 1974 để phục vụ chiến trường miền Nam thì công binh quân giải phóng miền Nam Việt Nam đã bắt chiếc cầu pháo giả chiến cách cầu cũ 20 m về phía thượng lưu. Đến năm 1974 thì chính quyền Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã cho xây dựng lại bằng bê tông cốt thép dài 186 m, rộng 9 m, có hành lang cho người đi bộ rộng 1,2 m. Thì sau ngày hòa bình lập lại thì cầu cũ ngày càng xuống cấp nghiêm trọng. Thì đến năm 1996, Bộ Giao thông Vận tải đã cho xây chiếc cầu mới dài 230 m, rộng 11,5 m bên cạnh cầu cũ về phía thượng lưu. Cầu mới được thi công bằng công nghệ đúc đẩy, một phương pháp hiện đại nhất lần đầu tiên được áp dụng tại Việt Nam. Đến năm 2001, chiếc cầu sắt năm 1952, một chứng tích lịch sử của sự chia cắt đất nước, được phục chế lại nguyên bản theo thiết kế của chiếc cầu cũ bị bom Mỹ đánh sập năm 1967. Ngày 18 tháng 5 năm 2003, tỉnh Quảng Trị đã tổ chức khánh thành công trình phục chế cầu Hiền Lương bắc qua sông Bến Hải, được khởi công tháng 4 năm 2002 với tổng số tiền đầu tư đến 6,5 tỷ đồng. Cầu phục chế dài 182,97 m, gồm 7 nhịp, mặt lát gỗ lim. Về lịch sử chia cắt Việt Nam thì năm 1954, sau khi để thua trận quyết chiến chiến lược Điện Biên Phủ thì Pháp đồng ý trao trả độc lập cho Việt Nam theo hiệp định Geneva. Sông Bến Hải ở vĩ tuyến 17 được chọn làm ranh giới chia Việt Nam thành hai vùng tập kết quân sự. Quân đội Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa rút về miền Bắc, quân đội Liên hiệp Pháp rút về miền Nam. Việc chia thành hai vùng quân sự này không có ý nghĩa về lãnh thổ hay chính trị và chỉ có giá trị trong vòng 2 năm từ 1954 đến 1956, rồi sau đó sẽ tổ chức cuộc tổng tuyển cử để hoàn toàn thống nhất đất nước. Sau khi thiết lập ranh giới phi quân sự, theo hiệp định, quân đội Việt Minh từ miền Nam phải tập kết ra Bắc, quân đội Pháp từ miền Bắc phải tập kết vào Nam. Giữa hai quân đội là vùng phi quân sự tính từ 5 km từ mỗi bên sông Bến Hải được sử dụng làm vùng đệm nhằm tránh sự xung đột có thể xảy ra giữa hai quân đội. Nhưng năm 1956, Ngô Đình Diệm, Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa, từ chối không tham gia cuộc tổng tuyển cử, cho nên sông Bến Hải tiếp tục chia cắt đất nước và làm ly tán nhiều gia đình ở hai miền Việt Nam. Ngày nay, ở bờ Nam sông Bến Hải có một tượng đài với tên gọi khát vọng thống nhất non sông. Cái cuộc chiến màu sắc thì trong sự mâu thuẫn chính trị giữa hai bên, cây cầu Hiền Lương và dòng sông Bến Hải bị cuốn vào cuộc tranh chấp, vì đây là nơi giáp mặt giữa hai chính quyền đối lập. Ở đoạn giữa cầu có một vệt trắng kẻ ngang rộng 1 cm được dùng làm ranh giới. Thoạt đầu, Việt Nam Cộng Hòa chủ động sơn một nửa cầu phía Nam thành màu xanh. Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa liền sơn tiếp màu xanh một nửa còn lại. Sau, Việt Nam Cộng Hòa lại chuyển sang màu nâu, thì Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa cũng sơn lại màu nâu. Cứ như thế, cầu Hiền Lương luôn thay đổi màu sắc. Hễ Việt Nam Cộng Hòa sơn một màu khác đi để tạo ra hai màu đối lập thì ngay lập tức Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa liền sơn lại cho giống. Cuối cùng thì vào năm 1975, cây cầu có chung một màu xanh thống nhất. Về cuộc chiến với âm thanh thì những năm 1954 đến 1964, giai đoạn không còn tiếng súng ở đôi bờ giới tuyến. Song cuộc chiến bằng tiếng nói đã diễn ra ở đây rất căng thẳng và quyết liệt giữa hai phe đối lập. Lúc đầu, Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa cho xây dựng một hệ thống loa phóng thanh được phân bố thành 5 cụm trong chiều dài 1.500 m ở bờ Bắc. Mỗi cụm gồm 24 loa có công suất 25W. Sau những ngày phát sóng đầu tiên, hệ thống loa phóng thanh này không thể át được các loa do Tây Đức, Úc cung cấp với âm thanh lớn hơn của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa. Khi đó, chính quyền Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa trả đũa bằng cách tăng thêm 8 loa có công suất 50W và một loa có công suất 250W được viện trợ từ Liên Xô. Ngược lại, chính quyền Việt Nam Cộng Hòa được Mỹ viện trợ cho những loại loa tối tân hơn, vang xa hàng chục cây số. Vào đầu năm 1960, một dàn loa của Mỹ với công suất của mỗi loa lên tới hàng trăm W được chuyển đến và đặt tại bờ Nam sông Bến Hải. Lúc bấy giờ, chính quyền Việt Nam Cộng Hòa tuyên bố hệ thống loa nói vỡ kính này sẽ vang tận Quảng Bình, dân bờ Bắc sẽ nghe rõ tiếng nói của chính nghĩa quốc gia. Không chịu thua,
Lúc bấy giờ, chính quyền Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã lắp đặt chiếc loa có công suất 500W với đường kính rộng lên đến 1,7m và bổ sung thêm 20 loa loại 50W, 4 loa loại 250W của Liên Xô tại chiến tuyến Bến Hải. Khi thuận gió, chiếc loa có thể truyền xa hơn 10 km. Để có đủ điện cho hệ thống loa có công suất 7.000W này hoạt động, Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã phải xây dựng đường dây cao thế 7 kV dài gần 10 km kéo dài từ thôn Tiên An, xã Vĩnh Sơn đến thôn Tùng Luật, Vĩnh Giang. Ngoài ra còn có một trạm cao tần đặt tại Liêm Công Vườn, cách cầu Hiền Lương 2,5 km về phía bắc để tăng âm cho hệ thống loa. Cuộc đấu khẩu giữa hai phía qua hệ thống loa là những lời tuyên truyền chính trị chỉ trích đối phương, thường là những tin không có lời hoặc có thể trái ngược với thực trạng. Mỗi ngày, buổi phát thanh kéo dài 14 đến 15 tiếng đồng hồ, có khi phát lúc 1-2 giờ sáng, mở hết công suất làm người dân cả hai bên bờ đều nghe thấy. Vào giai đoạn 1954 đến 1964, ở đôi bờ Bến Hải vang vọng trong ký ức của một dòng ca ngọt ngào, truyền cảm của nghệ sĩ Châu Loan của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa với những bài thơ, bài hò do nghệ sĩ thể hiện rất biểu cảm. Chim xa rừng còn hương cây nhớ cội, thiếp xa chàng ngày đời đêm trong. Trong đồn chàng có nhớ thiếp không? Ngoài này thiếp vẫn chờ mong chàng về. Về cuộc chọi cờ, theo quy định của Hiệp định Geneva, tất cả các đồn cảnh sát giới tuyến phải treo cờ hàng ngày. Treo cờ là chuyện bình thường, song chọi cờ mới là chuyện quốc gia đại sự, đã xảy ra ở hai cột cờ ở hai đầu cầu Hiền Lương và kéo dài hàng chục năm. Lúc đầu vào năm 1954 đến 1956, chính quyền Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa cho làm một cột cờ bằng cây phi lao cao 12m để treo một lá cờ có khổ 3,2 x 4,8m. Ở bờ Nam, Pháp cắm cờ tam tài lên nóc lô cốt Xuân Hòa ở bờ Nam cao 15m. Theo yêu cầu của nhân dân giới tuyến, cờ của chính quyền Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa phải cao hơn cờ Việt Nam Cộng Hòa, nên những người lính của chính quyền Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã vào tận rừng sâu để tìm bằng được một cây gỗ cao 18m, cao hơn cột cờ của Pháp 3m, và treo một lá cờ bằng vải satin rộng 24m. Ngay sau đó, Ngô Đình Diệm đã cho dựng một trụ cờ bằng xi măng cốt thép cao 30m tại bờ Nam. Trên đỉnh treo một lá cờ Việt Nam Cộng Hòa lớn có hệ thống đèn huỳnh quang nhấp nháy đủ màu. Khi dựng cờ xong, họ cho loa chiến tranh tâm lý hướng sang bờ Bắc tuyên truyền. Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa cho dựng cột cờ cao 30m ở vĩ tuyến 17 để dân chúng miền Bắc thấy rõ chính nghĩa quốc gia. Vào tháng 7 năm 1957, Tổng công ty lắp máy Việt Nam đã gia công một cột cờ bằng thép ống cao 34,5m tại Hà Nội, rồi vận chuyển vào giới tuyến. Trên đỉnh cột cờ gắn một ngôi sao bằng đồng có kích thước 1,2m. 5 đỉnh ngôi sao gắn một chùm bóng đèn loại 500W, lá cờ rộng 108m². Chính quyền Việt Nam Cộng Hòa trước sự kiện này sẽ tiếp cột cờ của họ lên thành 35m và cất loa: Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa muốn chọi cờ nhưng chọi sao nổi với quốc gia. Năm 1962, thêm một lần nữa, Tổng công ty lắp máy Việt Nam ghi công một cột cờ cao 38,6m, rồi chuyển vào dựng ở Hiền Lương, kéo lên lá cờ đài 134m², nặng 15kg, cách đỉnh 10m, có một cabin để lính Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đứng treo và thu cờ. Cột cờ này được xem là cột cờ cao nhất giới tuyến. Hàng ngày, lính Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa kéo cờ lên sớm hơn và hạ xuống muộn hơn giờ quy định, 6:30 đến 18:30, để cho những người đi làm sớm về muộn cũng nhìn thấy được. Theo tính, từ ngày 19 tháng 5 năm 1956 đến 28 tháng 10 năm 1967, những người lính an ninh miền Bắc giới tuyến đã treo hết 267 lá cờ cỡ lớn. Sau khi cột cờ bị bom Mỹ đánh gãy vào năm 1967, Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã thêm 11 lần dựng cờ bằng gỗ cao 12 đến 18m, 42 lần lá cờ bị bom phá hỏng. Ngày 8 tháng 2 năm 1965, tướng không quân của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa Nguyễn Cao Kỳ đã lái chiếc máy bay AD-6 bắn phá cột cờ, nhưng pháo cao xạ của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa bắn trả bị thương. Mặc dù Việt Nam Cộng Hòa huy động hàng trăm chiếc máy bay, ném bom và hàng vạn pháo cỡ lớn từ dốc Miếu, Cồn Tiên bắn ra, từ hàm Đội 7 ngoài biển bắn vào, nhưng vẫn không thể làm sập được cột cờ ở bờ Bắc sông Bến Hải.
Đến ngày 2 tháng 8 năm 1967, họ lại tập trung nhiều tổ máy bay thay nhau đến phá liên tục suốt ngày, làm cột cờ của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa bị gãy và đánh sập cầu Hiền Lương. Tối hôm đó, loa của Việt Nam Cộng Hòa loan rằng cột cờ của Bắc Việt trên đầu cầu Hiền Lương đã bị không lực Hoa Kỳ đánh tan thành tro bụi. Nhưng ngay đêm hôm đó, một cột cờ mới được dựng lên. Sáng hôm sau, trong lúc loa Việt Nam Cộng Hòa đang đọc bản tin thì lá cờ của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tiếp tục xuất hiện. Vừa rồi là những cái khoảnh khắc lịch sử mà mình muốn chia sẻ đến anh chị em về địa danh tham quan lịch sử cầu Hiền Lương. Và mỗi một người con Việt Nam chúng ta nếu đã đi qua đến miền đất miền Trung, hãy dừng lại và ghé thăm địa điểm lịch sử cầu Hiền Lương và từ mắt mình chứng kiến những cái hiện vật còn sót lại của một thời chiến đấu anh hùng của cha ông ta ngày xưa. Còn bây giờ thời lượng video cũng đã nhiều, mình xin kết thúc video tại đây. Cảm ơn anh chị em đã xem video. Hẹn gặp lại anh chị em vào video lần sau.